Xin chào các bạn, cảm ơn các bạn đã nhấn xem video ngày hôm nay. Trong tập trước, mình đã chia sẻ quá trình mình đi học bằng lái xe ô tô tại Nhật, trường mình học, học phí, lộ trình học cũng như là quá trình thi cử của mình. Trong suốt quá trình học cho đến ngày thi lần cuối cùng để lấy được tấm bằng, mình đã rất mong chờ vào ngày thi hôm đó để có thể nhận được bằng luôn, đỡ phải đi đi lại lại nhiều lần, vừa tốn thời gian, vừa để lâu thì quên cả kiến thức. Nhưng mà ngày hôm đó rất tiếc mình đã gặp một sự cố rất khó đỡ, làm cho mình đã hoàn tất tất cả các thủ tục ở quầy tiếp tân rồi. Chỉ còn một bước là đi vào phòng thi nữa thôi thì bị trả hồ sơ lại và yêu cầu mình đi về ngày hôm đó. Khi nào đủ điều kiện thì mới được vào phòng thi. Trong suốt quá trình làm hồ sơ, mình đã chủ động hỏi trước là tình trạng hiện tại của mình đang bị hết hạn thẻ ngoại kiều thì có thể đi thi được không, nhưng nhân viên làm thủ tục vẫn cứ khăng khăng là có thể thi được, khiến mình cũng an tâm phần nào. Tuy nhiên không hiểu quy trình làm việc ở sở cảnh sát thế nào mà thủ tục đã làm xong, nhưng đến khi thí sinh chuẩn bị vào phòng thi thì bị trả lại hồ sơ và xin lỗi là ngày hôm đó tôi không thể cho bạn thi được. Mình cũng rất tiếc là phải đi về ngày hôm đó và chúng ta cũng bắt đầu hành trình đi thi lại bằng lái xe ở Nhật với mình nhé. Xin giới thiệu với các bạn, ngày hôm nay mình ngủ trọ một đêm ở đây, ở hệ thống cà phê net có tên là Kaikatsu Club, cũng khá là nổi tiếng ở Nhật. Ở đây có cả quầy nước và khi thuê phòng thì có thể uống thoải mái liên tục mà không phải trả thêm bất kỳ một chi phí nào khác. Ngoài ra thì ở đây còn có cả đồ ăn như mì tôm, ramen, phòng khi các bạn đói bụng mà lười đi ra ngoài mua nữa.
Bây giờ là 22 giờ 38 phút ngày 27 tháng 5. Hiện tại mình đang ngồi ở Kaikatsu Club và mình sẽ kể cho các bạn nghe vì sao ngày hôm nay mình có mặt ở đây. Như các bạn cũng đã thấy tuần trước khi mà mình làm thủ tục ấy, thì mình hoàn thiện thủ tục cho đến khi mà mình bước vào phòng thi. Mình đến sở cảnh sát Cô Tô từ rất sớm và mình hoàn tất tất cả các thủ tục ở quầy tiếp tân. Lúc đó thì mình nghĩ là mình có thể được vào thi rồi nhưng không. Trước khi mình vào phòng thi, người ta kiểm tra lại giấy tờ một lần nữa và người ta báo với mình rằng thẻ ngoại kiều của mày bị hết hạn và mày không được thi ngày hôm nay. Ngày hôm đó mình dậy vào lúc 5 giờ rưỡi sáng và mình mất bao nhiêu công sức để học hành, nhưng cuối cùng sở cảnh sát lại kêu mình là thẻ ngoại kiều của mày hết hạn và mày không được thi. Chắc các bạn cũng hiểu cảm giác đó đúng không? Mặc dù hơi thất vọng thật đấy, nhưng ngày hôm đó mình gửi luôn thẻ ngoại kiều đi và mình mới nhận lại thẻ ngoại kiều mới vào ngày hôm nay. Thế là suốt ngày hôm nay mình canh ở trên website của sở cảnh sát để đăng ký và may quá mình được thi vào ngày mai. Tuy nhiên sở cảnh sát gần nhà thì full lịch và ngày hôm nay mình phải lựa chọn thi ở Fuchu. Mặc dù đi hơi xa thật nhưng đây là một trải nghiệm đáng có. Việc đăng ký thi là khá khó khăn và mất thời gian, cho nên là mình tranh thủ đi vào ngày hôm trước, tức là đi vào đêm hôm trước như thế này đây. Thuê Kaikatsu Club, ở lại một đêm và sáng mai di chuyển sớm đến sở cảnh sát Fuchu để hoàn thành bài thi. Giờ thì mình phải cố gắng ngồi học để làm sao ngày mai một phát là ăn luôn. Và bây giờ các bạn cùng học với mình nhé. Ink on the page, coffee's gone cold. Stories of growth waiting to be told. Every chapter is a road I found, keeping my feet right on the ground. Watching the street lights turn into green, the smoothest transition I've ever seen. Practicing patience, turning the wheel, knowing exactly how the progress should feel. It's a steady pace, finding my lane. Mindful of sun, mindful of rain. Moving ahead with nothing to fear. Everything's getting remarkably clear. Everything's getting remarkably clear. Turning the page now. Yeah, it's all making sense. Ready for the ride. Chào tạm biệt sở cảnh sát Fuchu nha. Hy vọng đây là lần đầu và cũng là lần cuối đến chỗ này. Vlog này vẫn còn 1/3 nữa. Phần 3 đó đến với mình khá là bất ngờ, nên các bạn cùng xem phần 3 của vlog tiếp theo có gì nhé. Giờ thì bye bye.